Con gái lần đầu dẫn bạn trai về nhà. Nhưng bố mẹ lại muốn tống cổ chàng rể tương lai ra khỏi nhà. Vì bố mẹ phát hiện ra anh chàng này chính là người từng khiến họ bị ép xuống đất trong trò chơi. Ngày đó, là anh sao? Mẹ vợ nhận ra ngay từ cái nhìn đầu tiên. Mẹ, là con đây. Lâu rồi không gặp mẹ ơi. Sao lại là anh chứ, mẹ ơi? Điều này cho thấy chúng ta có duyên mà. Anh mà bảo với tôi đây là duyên hả? Đúng vậy, duyên phận là thứ rất kỳ diệu mà. Năm ngoái chúng ta gặp nhau. Đó chính là duyên phận ông trời sắp đặt. Vậy anh nói xem. Năm ngoái chúng ta đến nhà họ Lục để hủy hôn. Anh không nói không rằng ép hai vợ chồng tôi xuống đất. Đó gọi là duyên gì hả? Đó gọi là duyên không đánh không quen. Ban đầu, bác Lâm Đại Vĩ chẳng nhớ ra anh phù này là ai, nghi ngờ là ai chứ. Nhờ cô Diệp Liên nhắc nhở thế này, bác ấy mới ngộ ra. Hóa ra anh chàng này chính là người hồi tháng 3 năm ngoái ép họ xuống đất trong trò chơi. Ngày đó luôn, anh ta không phải đi dự tiệc cưới nhà họ Lục sao? Mới có hơn 1 năm thôi. Người đi dự tiệc cưới sao lại thành người được mời dự tiệc cưới rồi? Trời đất, hóa ra là anh chàng này à? Chuyện anh ép tôi xuống đất ngày đó tôi nhớ rõ mồn một nhé. Thế mà anh còn muốn cưới Ngọc Giao nhà tôi. Tôi thấy anh đang mơ giữa ban ngày đó, bác ạ. Người ép bác xuống đất là bạn con thôi. Còn con thì chỉ ép mỗi Ngọc Giao thôi. Mẹ ơi, đúng thế. Mẹ, con xin lỗi nhé. Mẹ xem, đây chẳng phải duyên không đánh không quen sao? Ông trời sắp xếp thế này cũng thú vị ghê, đúng không? Mẹ xem, mẹ có muốn giờ ép lại con không? Con cũng thử một lần cho vui. Ai thèm ép qua ép lại với anh chứ? Ngọc Giao, con qua đây nói rõ xem chuyện này là thế nào. Lâm Ngọc Giao lúc này mới kể lại. Duyên phận giữa con và anh Phù Hoài Nghĩa từ đầu đến cuối một lượt rõ ràng. Con kể từ lúc đi Nam Thành để cắt đứt với Lục Giang Đình. Ban đầu, Lục Giang Đình còn lừa con rằng giấy đăng ký kết hôn đã xong. Bố nghi ngờ, giúp đỡ đủ kiểu. Sau đó họ mới biết con gái đi Nam Thành để ly hôn. Nói ra thì chỉ một câu thôi. Nhưng thực tế con đã chịu bao nhiêu khổ cực. Con bé ngốc này. Con đúng là chỉ báo tin vui, chẳng báo tin buồn. Mỗi lần gọi điện, con đều nói tốt, tốt, tốt. Rắc rối đều giải quyết xong. Công việc cũng ổn thỏa. Miệng thì nói đủ thứ tốt đẹp. Nhưng chuyện gầy đi thì chẳng hé nửa lời. Mẹ, giờ con ổn rồi mà. Con tự tin giải quyết tốt mọi chuyện nên mới không nói. Con lại dỗ tôi nữa. Thôi, tôi không nói với con nữa. Con rể, con nói đi. Phù Hoài Nghĩa, chẳng lẽ chuyện không đánh không quen này đã qua? Mẹ, con để ý đây. Chẳng có chuyện gì đâu, mọi người ngồi xuống đi. Đi đường xa thế này, mọi người cũng vất vả rồi. Ngồi nghỉ một lát đi. Cơm sắp xong rồi. Cá với thịt để tối ăn. Trưa nay tôi hầm gà. Bác Lâm Đại Văn cũng vào bếp giúp một tay. Con xem, bố mẹ mình thế này là qua cửa rồi đúng không? Chưa đâu. Chẳng phải đã bảo anh rồi sao? Phải ăn trứng luộc mới tính là qua cửa hẳn hoi. Chẳng mấy chốc, món ăn đã dọn lên bàn. Nhưng chẳng thấy trứng luộc đâu. Phù Hoài Nghĩa khẽ nhăn mặt. Thấy cô Diệp Liên nhìn con rể tới lui, tò mò. Cô còn cau mày. Không hợp khẩu vị sao? Không, rất hợp khẩu vị ạ. Diệp Liên cười, gắp một cái đùi gà cho anh. Thế thì ăn đi nào. Cảm ơn mẹ, mẹ ơi. Thực ra con thích ăn trứng gà. Diệp Liên và Lâm Đại Vĩ lập tức hiểu ý anh. Đúng rồi. Trứng gà đâu, tôi quên mất chuyện quan trọng thế này. Con ăn trước đi. Chiều nay uống trà, chúng ta ăn trứng gà. Lâm Ngọc Giao đá anh một cái dưới bàn. Ai lại đi đòi ăn trứng gà thế chứ? Sau bữa cơm, Lâm Ngọc Giao giúp Diệp Liên dọn bát đĩa. Phù Hoài Nghĩa tiếp tục tháo những món quà chưa tháo xong. Lúc đó sợ trên đường làm rơi đồ nên buộc chặt lên xe kéo. Buộc chắc lắm. Dây này tốt đấy. Chắc chắn có thể dùng để buộc lúa. Tiểu Phù, con không cần nữa đúng không? Dạ, không cần. Bố mẹ cứ lấy để kéo lúa. Chiếc xe này cũng đẹp ghê. Mua ở đâu thế? Dạ, không mua đâu. Con tự làm đấy ạ. Con tự làm á?
Dạ, con tự làm. Đi xa, kéo hành lý tiện lắm. Tiểu Phù, anh chàng này giỏi ghê. Biết sống tiết kiệm. Đây chẳng phải tận dụng đồ bỏ đi sao? Bố xem xe này đẹp thế nào. Con thấy kéo được 200 cân lúa chẳng vấn đề gì. Chiếc xe này chỉ để kéo hành lý thôi. Giờ cũng chẳng dùng nữa. Bố mẹ thích thì cứ lấy để kéo lúa. Vậy thì xe này là của tôi nhé. Nói thật, tôi cũng có vài thứ cần kéo về. Bên Tây Long, đường bùn lầy. Mẹ con hay chê bẩn lắm. Tôi phải kéo vài bao 11 mang về. Bố nói mấy ngày rồi. Mau đi đi. Mấy hôm trước bận cày lúa mà. Chẳng rảnh tí nào. Giờ tôi đi đây. Phù Hoài Nghĩa nghe thế, nghĩ ngay có việc nặng để làm rồi. Bố, con đi cùng bố nhé. Hai người vừa đi, Diệp Liên kéo Lâm Ngọc Giao nói. Con quyết định chọn người này thật à? Lâm Ngọc Giao gật đầu, thế cũng tốt mà. Dù lần đầu gặp có chút hiểu lầm với nhà mình, nhưng anh ấy nói cũng có lý. Đây gọi là duyên không đánh không quen. Mẹ thấy anh ấy đối với con cũng tốt, khá biết cách cư xử. Nhìn xem, mua bao nhiêu thứ này, tốt hơn thằng Lục Giang Đình làng bên nhiều. Lục Giang Đình mỗi lần đến chỉ mang 2 túi kẹo trái cây hoặc 2 cái bắp cải to. Thôi đừng nhắc cậu ta. Tóm lại, cậu ấy cưới Phương Tình rồi. Là chuyện vui cho mọi người. Cậu ấy thật sự cưới chị Phương quá chồng à? Ừ, bố mẹ không biết sao? Chẳng ai nói, mẹ biết đâu mà biết. Mẹ còn tưởng bố cậu ta với chị gái đã về kể rồi chứ. Kể cái gì, họ đến Nam Thành khuyên nhủ. Hàng xóm láng giềng hỏi han xem khuyên thế nào. Hai người họ kín như bưng, cắn răng không hé lời. Mẹ đoán là không khuyên được. Ai ngờ họ cưới nhau rồi. Cưới rồi, tháng trước cưới luôn đó. Thế thì tốt quá. Kéo lại làm khổ con gái nhà lành mẹ nhỉ. Lại xem nào, mua gì cho bố mẹ đây, mấy bọc to thế. Diệp Liên cứ tưởng đa phần là quần áo và đồ dùng cá nhân của họ. Ai ngờ toàn là quà mang đến cho bố mẹ. Sao mua nhiều đồ thế này? Toàn anh ấy mua đấy. Con xem, mua nhiều thế này. Con cũng không cản à? Để người ta tốn kém. Lúc con đi làm, anh ấy đã mua rồi. Anh ấy bảo không nhiều đâu, phong tục quê anh ấy phải mua những thứ này. Vậy quê anh ấy quà cáp nặng thật. Sau này nhà mình đáp lề cũng không được ít. À, hai đứa định khi nào cưới vậy? Anh ấy đã xin nghỉ phép cưới rồi, nếu được tháng này tổ chức tiệc cưới luôn. Tháng này nhanh quá. Dù sao cũng phải để hai bên gia đình ngồi lại bàn bạc. Bố mẹ anh ấy thế nào? Họ có ưng con không? Chuyện hôn sự này liệu có thành không? Bọn con vẫn chưa rõ. Bọn con định cưới ở Nam Thành, nhưng bố mẹ hai bên đều không ở Nam Thành, nên bọn con định đón bố mẹ đến Nam Thành. Tìm một khách sạn, mọi người ngồi lại từ từ bàn. Con tìm bạn trai. Lẽ ra nhà anh ấy phải dẫn người lớn đến nhà mình cầu hôn. Nhà mình cũng phải đến nhà họ một lần, xem nhà cửa thế nào. Tối đó, sắp xếp cho Phù Hoài Nghĩa ngủ ở phòng Lâm Bình. Không biết có phải vì trứng luộc tối nay bỏ quá nhiều đường không, anh cố nuốt cả bát to. Cảm thấy khát nước kinh khủng, vừa nằm xuống lại bò dậy tìm nước uống. Lâm Ngọc Giao nghe tiếng động, khoác áo ra xem, anh không ngủ à? Tôi đi tìm nước uống. Tôi nhớ ở đây có cái ấm nước mà. Mang ra bếp rồi. Đi theo tôi. Có phải món tối nay mặn quá không? Cũng không, món ăn không mặn, nhưng trứng gà ngọt quá. Lâm Ngọc Giao biết mẹ mình luộc trứng gà bỏ bao nhiêu đường. Mẹ ưng chàng rể này chắc chắn bỏ thêm 2 muỗng. Thế mà anh không nói, còn uống hết cả nước. Chẳng phải em nói càng ngọt càng ưng sao? Tôi phải uống hết chứ. Thôi được, tự anh chịu nhé. Nhìn cô gái vốn định cưới con trai mình, giờ lại thân thiết với người đàn ông khác, mà con trai mình lại cưới một góa phụ.
Khi thấy họ đi cùng nhau, tức đến mức ngất xỉu ngay tại chỗ. Ôi, ông lão, vừa nãy ông làm sao mà ngất thế? Cô gái nhà bên tìm được anh chàng. Chính là người mà Giang Đình bảo là bạn tốt. Đúng thế. Hồi đó cậu ấy đến dự tiệc cưới. Giang Đình còn dặn tôi phải mua chăn mới để tiếp đãi cậu ta. Nếu nhà cậu ta tốt như thế, sao lại thích Lâm Ngọc Giao, một cô gái làng quê? Tôi biết đâu mà biết. Có khi là ruồi nhìn đậu xanh, hợp mắt nhau thôi. Lục Tùng bực lắm. Ông thấy Lâm Ngọc Giao với con trai mình là cùng lắm trời đất. Anh ngờ sau khi hủy hôn với Giang Đình, cô ấy lại tìm được người tốt hơn. Còn Giang Đình nhà mình thì cưới góa phụ có con. Nghĩ thế nào cũng thấy bất bình. Đều tại chị góa phụ Phương kia hại con trai mình thảm thế này. Xì, ông lão, giờ không được nói chị Phương nữa. Ông thật sự đang nguyền con trai mình đấy. Lục Tùng càng nghĩ càng chán nản. Hút thuốc liên tục. Đừng hút nữa, ông quên bác sĩ bảo cai thuốc rồi à? Hút ít đi thì thôi. Đằng này càng hút càng nhiều. Ông không muốn sống nữa à? Bác sĩ biết cái gì? Họ nói thế là muốn tôi đem tiền mua thuốc lá nộp viện thôi. Họ mơ đi, nhưng thuốc này chắc chắn không tốt đâu. Ai bảo không tốt? Người ta sản xuất để làm gì? Vương Thúy Lan cũng chẳng biết làm sao, đành để ông ấy tự do. Đêm đó, Lục Tùng bực bội, mất ngủ. Hôm sau gọi điện cho Lục Giang Đình. Lời nói ra toàn bảo ra rồi, chẳng còn dùng được. Chẳng biết sống được bao năm nữa. Hôm qua hút thuốc nhiều. Gọi điện mà ho sặc sụa. Bố ho thế có đi bệnh viện khám không? Khám gì, tốn tiền vô ích. Con giờ kiếm được tiền. Đợi lĩnh lương, con gửi về cho bố mẹ. Con gửi tiền, vợ con không ý kiến à? Con còn phải nuôi con trai của Kiến Quân nữa. Thôi, đừng gửi tiền nữa. Bố với mẹ ra cả rồi. Chớt thì chớt thôi. Con còn trẻ. Ngày tháng còn dài. Không có tiền là không được. Nghe bố nói thế, Lục Giang Đình càng thêm áy náy. Bố, con ở xa thế này, bố mẹ mà đau đầu sổ múi, chẳng có ai bên cạnh chăm sóc. Bố không nhận tiền con, làm sao con yên tâm được? Thì cũng chẳng có cách nào. Trước đây còn có nhà họ Lâm giúp đỡ. Giờ nghĩ đến lúa nhà mình chưa cấy xong, bố lo lắm. Hồi trước, bác Lâm Đại Vĩ và cô Diệp Liên thấy nhà mình chưa cấy lúa, họ đã đến giúp ngay. Bố, giờ thế nào rồi? Chẳng sao cả. Bố với mẹ không sao. Con đừng lo. Con sống tốt cuộc đời mình là được. Video này được tài trợ bởi ứng dụng Soniu thần kỳ. Ứng dụng Soniu chính thức. Mạnh Nhàn chỉ giới thiệu ứng dụng Soniu thần kỳ vì gần đây đang chuyển nhà. Tôi luôn phát hiện nhiều đồ mới còn nguyên chưa dùng. Chẳng biết xử lý thế nào. Thực ra rất đơn giản. Đem lên Soniu là xong. Giờ còn có chức năng đăng bán và ký gửi bằng ai. Mua đồ cũ tiện hơn nhiều. Tôi đã kiếm lại được mấy nghìn từ Soniu. Thật sự quá thần kỳ. Bố, có phải vì thiếu sự giúp đỡ của nhà họ Lâm mà bố mẹ sống khó khăn lắm không? Lục Tùng không nói gì, coi như ngầm thừa nhận. Lục Giang Đình ở đầu dây bên kia mắt đỏ hoe. Giờ cậu mới hiểu, mình mất đi không chỉ Lâm Ngọc Giao. Giá mà tôi cưới Ngọc Giao, bố mẹ cũng chẳng phải vất vả thế này. Bố mẹ ổn cả, tôi mới yên tâm làm việc ngoài này. Con à, giờ nói mấy chuyện này làm gì? Thôi, không nói nữa. Lục Tùng vốn chỉ nhất thời bực bội, mới gọi điện than vãn với con trai. Ai ngờ nói thế làm con trai suýt khóc. Ông lại hối hận. Bố, con gửi tiền về cho bố. Mấy hôm nữa còn lĩnh lương. Đến lúc đó bố nhớ nhận nhé. Ôi, chẳng phải báo không cần sao? Thôi, tùy con vậy. Con gánh vác. Trách nhiệm nuôi vợ nuôi con quan trọng lắm. Thằng bé thần thần không cần con nuôi. Tổ chức mỗi tháng đều cấp trợ cấp cho nó. Nó đi học cũng không mất học phí. Một đứa trẻ con chẳng tốn bao nhiêu. Trợ cấp còn chẳng tiêu hết. Thế vợ con, cô ấy đang tìm việc à? Sắp có lương rồi. Bố cứ yên tâm nhận tiền đi. Con và vợ con đều sẽ kiếm tiền nuôi bố mẹ.
Cậu ấy nghĩ rồi, thay vì để Phương Tình ở nhà than vãn, chi bằng để cô ấy đi tìm việc làm. Như thế cũng có thêm thu nhập. Bố mẹ cậu lớn tuổi rồi, sức khỏe cũng không tốt, sau này cần Phương Tình chăm sóc họ. Còn bên này, ông nội của Phù Hoài Nghĩa bất ngờ đến nhà Lâm Ngọc Giao. Vừa vào sân nhà Lâm Ngọc Giao, đã thấy Phù Hoài Nghĩa đang giặt quần áo. Phù Hoài Nghĩa. Ngẩng đầu lên, thấy ông nội. Ông nội, sao ông đến đây? Lại đây chút. Ông có chuyện muốn nói với cháu. Ông nội, sao ông đến đây? Nhìn không ra nha. Thằng nhóc cháu còn biết giặt quần áo. Cháu biết chứ ạ? Mấy năm nay toàn tự giặt quần áo. Hừ, thằng nhóc lông bông này. Nói cho ông nghe, cháu lừa ông hay là nghiêm túc đấy? Gì à, dĩ nhiên là chuyện cưới cô gái đó. Ông nội, cháu nghiêm túc mà. Cháu luôn nói với ông là nghiêm túc. Sao ông cứ không tin? Giờ cháu đã đến tận đây mà ông vẫn không tin sao? Ông nội ban đầu không tin. Sao biết cháu thật sự xin nghỉ phép, đưa cô gái về nhà? Ông bắt đầu dao động. Ông nội quyết định ngay. Hỏi bác Vương địa chỉ nhà cô gái. Lấy được địa chỉ, liền gọi tài xế lái xe đến đây. Thằng nhóc lông bông, chuyện hôn sự mà cháu tự quyết được à? Ông nội, ông là lão đồng chí, không thể phạm sai lầm nguyên tắc được. Trên đã nói, giới trẻ tự do yêu đương, tự do kết hôn. Ông là lão đồng chí, không thể đi đầu chống lại trên. Làm tội nhân của dân nếu bị tố cáo, coi chừng tuổi già của ông không yên. Thằng danh, cháu nghĩ ông giống cháu, chẳng biết phép tắc gì à? Nói xong, ông nội đẩy cháu ra, đi thẳng đến chỗ Lâm Ngọc Giao. Ngọc Giao, con gái đang giặt quần áo à? Dạ, giặt xong rồi ạ. Ông đi đường mệt rồi, đúng không? Vào nhà nói chuyện đi ạ. Hoài Nghĩa, con dẫn đường. Vào nhà, mọi người quây quần bên nhau. Sau vài câu chào hỏi, nói đến chuyện chính, thưa ông bà thông gia. Việc cầu hôn này, lẽ ra phải do người lớn đảm nhận, bọn trẻ không hiểu chuyện, tự ý chạy đến đây. Mong ông bà thông cảm. Thông cảm là gì chứ? Thông cảm mà. Tiểu Phú rất can đảm. Hồi tôi còn trẻ cũng chẳng dám thế. Ông bà không chê nó lỗ mãng là tốt rồi. Do tôi đến muộn vài ngày, thật sự xấu hổ. Tôi xin chịu trách nhiệm. Giờ tôi chính thức cầu hôn cho cháu trai. Phù Hoài Nghĩa, cưới con gái yêu của hai vị, Lâm Ngọc Giao. Tôi nhớ không nhầm chứ? Cô gái tên Lâm Ngọc Giao, đúng không? Cái cách nói chuyện văn vẻ này nghe sang trọng ghê. Làm Lâm Đại Vĩ và Diệp Liên nhìn nhau ngơ ngác. Lâm Ngọc Giao liếc Phù Hoài Nghĩa, dùng ánh mắt hỏi anh rốt cuộc là chuyện gì. Tôi cũng chẳng biết đâu, tôi đang bận mà. Diệp Liên đẩy Lâm Đại Vĩ, bảo ông ra mặt đối phó. Nhưng Lâm Đại Vĩ là người thô lỗ, đâu biết mấy chuyện này. Được, tôi đồng ý. Ông nội ngẩn ra một chút. Đồng ý nhanh quá. Ông chưa kịp phản ứng. Chốc lát sau, ông cười ha ha. Ông đây là người sảng khoái. Hoài Nghĩa ho khan 2 tiếng, liếc ông nội một cái. Ông nội mới nhận ra mình gọi nhầm người, vội nói chuyện khác để đánh trống lảng. Có một chuyện tôi cần giải thích. Bố mẹ cháu không đến, không phải không ưng chuyện hôn sự này, mà vì bận chuẩn bị đám cưới ở Nam Thành, lo đủ thứ việc, mong ông bà thông cảm. Thực ra Phù Hoài Nghĩa và Lâm Ngọc Giao đã giải thích với họ rồi. Nghe ông nội nói thế, Lâm Đại Vĩ gật đầu lìa lịa, bảo chúng tôi hiểu mà. Thế là tốt, tuy tôi lớn tuổi, nhưng việc nhà tôi vẫn quyết được. Tôi đến cầu hôn, cũng như bố mẹ cháu đến, chẳng khác gì. Ông đến, chúng tôi rất vui. Tôi thấy ông cũng là người dễ nói chuyện, sảng khoái. Vậy chuyện hôn sự này coi như định rồi nhé. Thế thì chúng ta bàn, xem tiệc cưới định ngày nào cụ thể. Lâm Đại Vĩ đâu quyết được chuyện này. Nghiêng đầu nhìn Diệp Liên, muốn hỏi bà làm sao. Diệp Liên dùng ánh mắt bảo ông tự quyết. Lâm Đại Vĩ chưa từng đại diện cả nhà quyết chuyện lớn thế này, làm ông căng thẳng lắm.
Cái này, ông thấy ngày nào tiện? Hay là chúng ta tìm thầy xem ngày tốt? Được, cứ nghe thầy vậy. Nghe thầy. Vậy hai vị xem khi nào rảnh. Cùng lên Nam Thành nhé. Rảnh chứ, lối nhà tôi cấy xong rồi. Giờ lúc nào cũng rảnh. Thế thì tốt quá. Vậy tôi cho người đặt vé đi. Để tôi biết ga tàu ở đâu. Chuyện đặt vé này cứ để tôi lo.